Xin chào các bạn rất thân mến. Các bạn nấu xôi bằng nồi cơm điện đã thành công chưa? Tại sao mà các bạn nấu xôi bằng nồi cơm điện lại hay bị sống, hay bị nhão và không ngon? Thì hôm nay tôi sẽ tìm ra cái nguyên nhân và khắc phục lý do tại sao mà chúng ta nấu nó hay bị sống và bị nhão không ngon. Ngày hôm nay thì tôi sẽ nấu xôi đậu phộng với nước cốt dừa bằng nồi cơm điện. Và bây giờ thì trước tiên các bạn hãy đi rửa sạch đậu phộng. Sau khi mà rửa sạch xong rồi thì các bạn cho vào nấu luôn. Nếu mà có thời gian thì chúng ta ngâm trước nửa tiếng thì mình nấu nó sẽ nhanh hơn. Tôi cho vào đây 1 muỗng cà phê muối. Nước thì các bạn cho vào nhiều nhiều một chút, khoảng cỡ hơn 1 lóng tay là được. Lúc này thì nồi đậu đã sôi rồi nè. Các bạn cứ để như thế này và hầm cho tôi 15 phút. Thì khi đã sôi rồi các bạn giảm bớt lửa đi. Sau khi đã sôi được 15 phút rồi thì các bạn tắt bếp và cứ để nguyên ở trong nồi, không mở nắp ra để cho cái nồi đậu phộng nó nguội hẳn đi. Thưa các bạn, cái nồi đậu phộng lúc này nó đã nguội rồi nè. Và cái hạt đậu phộng nó cũng căng bóng luôn. Thì nếu mà ăn thử thì lúc này hạt đậu phộng vẫn còn đang sệt sệt. Tiếp theo thì tôi sẽ bỏ vào đây nước đá nè các bạn. Nước đá này sẽ giúp cho cái đậu nó mềm rục luôn đó các bạn. Và chúng ta lại tiếp tục bật bếp nấu. Sau khi cho nước đá vào rồi thì cái nồi đậu nó lại bắt đầu sôi trở lại. Các bạn tiếp tục giảm nhỏ lửa và nấu 15 phút nữa. Thì các bạn, nồi đậu phộng sau khi mình nấu được 15 phút nữa rồi nè, lần thứ 2 rồi đó các bạn. Để mình thử cái hạt đậu xem như thế nào nhé. Thì lúc này cái hạt đậu nó mềm rồi đó các bạn, mềm ui luôn rồi đó. Và lúc này thì các bạn lại tiếp tục tắt bếp đi và cứ để ở đây yên như thế này cho nó nguội hẳn nhá. Thưa các bạn, công việc tiếp theo thì chúng ta sẽ đi vo sạch gạo nếp. Với gạo nếp mới thì khi nấu bằng nồi cơm điện các bạn không phải ngâm nếp. Nhưng mà cái nếp cũ thì chúng ta cần phải cho vào đây một ít muối để vo cho sạch. Và cái việc bảo quản xôi nó cũng sẽ tốt hơn. Bây giờ thì tôi sẽ cho vào đây một ít nước để ngâm cái nếp này. Bởi vì cái nếp này nó cũ, tôi mua lâu rồi, nên là tôi sẽ ngâm ở đây 30 phút. Thưa các bạn, cái nồi đậu phộng sau khi mà đã nấu xong 2 lần rồi và bây giờ để nó cũng đã nguội hẳn rồi nè. Đậu sau khi luộc rồi các bạn đem đi rửa lại cho sạch, thì khi đó xôi chúng ta nấu lên bảo quản sẽ được lâu hơn, nó không có bị thiêu. Nếp ngâm được 30 phút rồi nè các bạn. Bây giờ thì chúng ta đưa ra để ráo. Thưa các bạn, đây là tất cả những cái nguyên liệu mà tôi đã chuẩn bị để nấu xôi đậu phộng bằng nồi cơm điện ngày hôm nay. Thì gồm có 450g nếp đã được ngâm rồi để ráo rồi nè các bạn. Và 150g đậu phộng được nấu mềm rồi nè. Và gồm có nước cốt dừa, dầu ăn, đường và muối. Một lát nữa khi nào mà dùng đến thì tôi sẽ chia sẻ chi tiết những cái trọng lượng. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu nhé các bạn. Các bạn cho đậu phộng vào trong nếp rồi chúng ta xóc đều lên. Với 450g nếp và 150g đậu phộng thì tôi dùng 200ml nước. Và 160ml nước cốt dừa nguyên chất này các bạn. Một phần 2 muỗng cà phê muối 3g. 2 muỗng canh đường 30g. cùng với 1 muỗng canh dầu ăn 10g,
Các bạn khuấy cho tan đều đi nha. Hôm nay tôi dùng hai cái nồi cơm điện khác nhau để các bạn tiện áp dụng hơn. Lưu ý các bạn một điều là khi mà nấu xôi bằng nồi cơm điện thì các bạn không nên nấu nhiều. Mình mới đổ vô thì các bạn không có thấy nước đâu nha, nhưng mà khi mà mình chặt trứng này thì sẽ thấy là cái mực nước nó sắp sắp với cái mặt đậu với nếp luôn nè các bạn. Thì nếu như mà các bạn không có cái dụng cụ để mà đo lường á, không có cái ly giống như mình á, thì các bạn cứ lấy nước và nước cốt dừa nó sắp sắp mặt đậu và mặt nếp là vừa. Đó, các bạn nhìn thấy nè, nước nó sắp sắp mặt đậu luôn á, các bạn nhìn thấy rõ không? Với cái nồi này thì các bạn chỉ cần bấm nút nấu một lần thôi thì tự động nó sẽ chuyển qua nút hâm. Đó. Và đây là cái nồi thứ hai. Với cái nồi này thì các bạn phải nhấn nút nấu nhiều lần. Bây giờ thì các bạn bấm nút nấu nha. Như cái nồi của tôi đây á, thì chỉ 10 phút là nó đã chuyển qua nút hâm. Thì các bạn chú ý ở cái phần mà nó thoát hơi lên bên trên nắp nồi á, thấy cái hơi nước nó bay lên là lúc đó nó chuẩn bị chuyển qua nút hâm rồi đó. Và bây giờ nồi xôi đã chuyển qua nút hâm rồi nè các bạn. Lưu ý các bạn một điều là khi mà nó đã chuyển qua nút hâm thì chúng ta bắt đầu xới xôi liền nha các bạn. Cái việc xới xôi này nó rất là quan trọng và các bạn làm phải đúng thời điểm và làm nhanh tay lên. Vì lúc này là cái nhiệt ở bên dưới nó rất là lớn, các bạn xới để cho nó đảo đều cái hơi nóng lên và cái xôi ở bên dưới nó không bị cháy. Khi mà xới xôi lần thứ nhất rồi thì các bạn để ở nút hâm này cho tôi 15 phút. Bật cái nút hâm lần thứ nhất được 15 phút rồi thì bây giờ các bạn tiếp tục nhấn nút nấu thêm một lần nữa. Lần này thì nhanh hơn, chỉ sau 4 phút là nó đã chuyển qua nút hâm rồi nè các bạn. Thì lúc này các bạn lại xới xôi lên một lần nữa. Và bây giờ thì các bạn lại tiếp tục để nút hâm lần thứ hai, 20 phút sau thì xôi sẽ chín. Thì với cái nồi này á, thì khi mà nó sắp sửa chuyển qua nút hâm sẽ có cái chế độ trên màn hình là nó báo, nó hiển thị báo giờ gần chuyển qua nút hâm này các bạn. Và như bây giờ là còn 9 phút nữa thì cái nồi xôi nó sẽ chuyển qua cái nút hâm ở bên này. Bây giờ thì nồi xôi đã chuyển qua nút hâm rồi nè các bạn. Chúng ta sẽ xới thôi xôi lên ha. Với cái nồi này thì đơn giản hơn. Sau khi xới xôi lên rồi thì các bạn cứ để chế độ nút hâm, 20 phút sau thì xôi sẽ chín. Đây, xôi sau 20 phút này các bạn, nó đã chín rồi, thơm quá chừng luôn nè. Đậu mềm và nếp cũng vậy, dẻo mềm luôn và nó không có bị ướt nhão nè các bạn, rất ráo. Chúc cho các bạn thành công với cách nấu xôi này của kênh Món Ngon Mẹ Nấu nha. Và đây là cái xôi của cái nồi nhấn nấu một lần này các bạn.
Xôi cũng rất là ngon luôn, ráo dẻo nè. Và cái nồi này thì nấu ra là đặc biệt, nó không bao giờ bị cháy luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Thì xôi đậu phộng này các bạn có thể ăn với muối đậu, hoặc là nếu mà có thịt gà nướng nữa thì tuyệt vời rồi.